phun bỏ đầu đèn MD 50 zin đã xét hỏa Honda Japan nội địa Nhật về, siêu đẹp luôn, không lỗi lầm. Bộ đồ đèn MD này mình bán giá 1,5 triệu nha. Anh em nào cần xài alo mình. Bao hoạt động full mọi chức năng nha. Nguyên zin, dòng Caron, không mục, không chày, không sét. Viền cao su đồng hồ là bao đẹp. 1,5 triệu nha anh em. Giờ anh em gắn vô 67 CD sen L MD đằng kia nha. 1,5 triệu bộ đồ đèn này. Anh em cần xài alo mình nha. Đồ đẹp thì giá này rất là hợp lý nha anh em. Không có mắc đâu.